Anh chú sợ. À các Thiên Kiều, tại sao em khóc? Anh chú sợ ấy, người ấy đã đi rồi. Người ấy đã đi rồi? Nhưng họ là ai? Tại sao em lại khóc? Một người xa lạ em mới gặp gỡ lần đầu. Một người xa lạ em đã yêu một người xa lạ. Thôi hết rồi. Anh chú sợ, anh làm sao vậy? Em yêu là có tội phải không anh? Không, yêu nhau không bao giờ có tội. Nhưng anh chỉ muốn nói với em một điều mà từ bấy lâu anh ôm ấp mãi trong tim. Mình đã một thời chắc chiều trong tuổi còn thơ ấu hồn nhiên để tạo dựng một thiên đường, một thiên đường đầy hoa thơm. Lời anh nói sao em đủ hiểu được gì? Anh đã buồn đã khổ chi? Và từ bao lâu rồi cho mãi tới ngày hôm nay. Đã từ lâu anh muốn nói một điều quan trọng nhưng vẫn ngậm câm theo ngày tháng lạnh lùng. Anh muốn nói với một người nỗi đau sầu vì dùng tương chờ nghe mình mềm yêu khi một lần đối diện với tình yêu. Anh chưa sao anh đã yêu mà chỉ yêu mà đau khổ, chắc là anh không yêu được lòng em chợt muốn bỏ em thương rồi đau khi các Thiên Kiều. Có phải em và người đó đã hẹn thề nguyện ước? Không, người ta vẫn lạnh lùng và xem em như kẻ là người xa. Trời ơi, kẻ mình yêu lại hững hờ xa lạ thì còn nên tất gan mà như vàng lý quang sang tình cấm nín nên tình đành tiếc dòng tóc mây quằn quại phai trong gió như lòng em đang bão động tới bời. Thiên Kiều ơi, sao bỗng nhiên chiều nay anh lo sợ, sợ đánh mất một cái gì yêu quý. Một mai giữa xa trường anh gục chết thì biết ai là người đắp mộ cho anh. Kìa, anh chú Sa, anh nói gì? Anh nói gì mà em không hiểu? À các Thiên Kiều, sống bên nhau từ thuở ấu đến bây giờ, nếu vắng em rồi anh sống với ai đây? Thiên Kiều, anh
yêu em. Anh yêu em. Anh yêu một đứa em máu thịt tình thâm. Anh dù sao anh đã điên rồi. Anh đã điên rồi phải không? Phải. Anh đã điên vì mười mấy năm nay anh muốn nói với em mà chưa một lần dám nói. Để đến năm nay thì không còn gì nữa cả, khi em dẫm chân lên bối xóa một thiên đường. Giấc mơ xưa chỉ còn lại đống tro tàn. Anh không biết phải làm gì hơn nữa và cầu mong mình được chết một lần thôi. Trời ơi, một võ tướng kiêu hùng đã từng ngang dọc mà đến giờ này phải khổ lụy vì yêu. Anh nói ra đây cả nỗi lòng thầm kín rồi tiếng thô anh câm nín nghe lời. Trời ơi, anh chú sao để chung chú một mối tình tội lỗi. Anh yêu một đứa em mau thật tình thâm. Anh đã biết rồi. Anh đã biết rồi rồi phải không dù sao. Tiếng kiều ơi, mười mấy năm cha và anh đã vô cho em một sự thật. Anh với em cùng chung máu thịt và tên em không phải là khác thiên kiều. Thật vậy sao anh? Em là đứa con nuôi mà cha thương mến yêu chiều. Mười bảy năm trước cha cứu em trên sông Hoàng Hà sống dậy, gần gũi bao ngày anh ôm ấp mộ tình. Anh đau xót biết bao nhiêu, anh muốn gào to rằng anh yêu em tha thiết. Vì giữa chúng ta đâu cùng chung máu huyết, từ thuở sơ sanh đã khác biệt tuổi hồn. Không, em sẽ không bao giờ trở về mong cô. Em sẽ không trở về mong cô. Thiên kiều. Giờ này anh đang ở nơi đâu? Tâm ca ơi, anh có biết là em thương như anh. Tâm ca ngăn cách đây gàng thương thương sầu. Trong tâm tư xót xa duyên lỡ là em chốn đây nhìn mây cuối trời. Thương ơi chung xa sương dài miền. Em ở nơi đây rủ măng môi trong ngày vui. Bao vàng đẹp du quy khiến lòng buồn đau. Dạ thưa bà. Kìa, ông kia, ông là ai? Tôi là một kẻ từ miền xa xôi lắm, đạp sương hàng gió tuyết trở về đây. Đạp sương hàng gió tuyết trở về đây. Phải. Để làm gì? Để kể cho bà nghe một câu chuyện. Nhưng mà chuyện gì? Chuyện bắt đầu của một người con gái. Chuyện đêm qua tôi có về nhà nơi hò hẹn thì mới hay, thì mới hay cô gái sang sông. Thôi ông ơi, ông đừng
ông hãy đi đi, ông hãy đi đi. Bà ơi, tôi sẽ ra đi để tiễn đưa mùa thu vào trong giấc mơ buồn bã. Rồi có chiều nào mà dần chân nơi quán lạ, xin bà hãy dành lại phút giây hoài niệm. Tôi đã ra đi là đất cho mình một cuộc sống bên trời cô độc, loài chim buồn lạc lõng giữa cánh sương. Bà ơi, có phút giây nào mà chẳng nỡ thương được một kẻ đã buồn ba thời. Lời nói con nghẹn ngào bức ngờ, nhắc chuyện ban đầu hai kẻ mới yêu nhau. Có phải ông là người đã ra đi và bỏ lại sau lưng một hàng trời trong lạnh? Ông là ai? Bà ơi, đi nhắc tôi nhà bà cùng đi nói em đi. Tan tan bèo
sò trong tiền rơi xiết ngắn nhìn theo tâm ra đi coi sò mưa tuyết nghe trở lại phòng quê mà nghe chết liêm trong lòng hồ xưa chỉ càng trá hơn thì hơn thù càng chất tôi cũng không biết phải làm sao giữa hai con người tình yêu thì đấy em xin được quỳ dưới chân người yêu cũ để được một lần thắp hồi mà rồi nửa đêm nay sẽ là phương dấu mới không bao giờ còn gặp lại nhau đâu hai năm lấy tay ta một lần sau cuối mình lại gặp cho nhau trong giây phút nha. Anh ba ơi, anh ba, thằng em của anh đây vỡ hàng dí áo dậy. Tôi và anh hai anh em mình rót rượu dặn dò nhau, áo mão cân ngay chỉ là biển rộng sông sâu, nhưng không chia cắt đôi bờ tình chi. Sanh ta ra làm cha mẹ hiểu được ta, chỉ quanh ba của tôi mà thôi. Anh ba ơi, không, bây giờ anh ba với tôi mỗi lần tôi lên sân khấu là ông đường ly à, đã vậy đó. Cảm ơn ba. Bây giờ nửa ly phải không? Nửa ly ha. Nửa ly rồi hát hai anh em mình. Chơi lúc luôn. Thổi hàng dí áo dài. Hai anh em tôi ngồi rót rượu dặn dò nhau, áo mão cân đây chỉ là biển rộng sông sâu, nhưng không chia cách đôi bờ tình chi kỳ. Sanh ta ra là cha mẹ hiểu được ta, chỉ quanh ba mà thôi. Giờ đã là trạng nguyên rồi mà vẫn còn uống rượu quan nghèo sao hiền đệ. Uống cho đại huynh. Đại huynh ơi, tuy rượu quan nghèo nhưng nồng nàn gì. Xin kính cẩn tay nâng mời tri kỷ mượn chén rượu ngày xưa cho tròn vẹn thắm tình. Rượu lạc trạng nguyên thì để chỉ xin gian một mình, đâu dám rót làm bất mối người nghĩa khí. Xin gửi vào đây bằng những gì cởi áo mạo cầm đai
gửi cho quân hầu cận mặc nguyên áo cơ hàng để mừng bạn tương chung. Vậy dù tương phục đại huynh luôn càng đi uống chén rượu hôm nay mà nhớ ngày đưa tiền. Cảm ơn rượu. Vì trong đời đấy có hai người thật yêu